Mẹ ơi, các chú cảnh sát nhất định sẽ giúp anh trai đó tìm lại người thân mà, đúng không ạ? Thịnh Ngôn gật đầu, chắc chắn rồi. Anh trai đó có lẽ là bị lạc, cũng có thể là bị kẻ xấu đưa đi, rồi bị ép buộc phải đi ăn xin. Cảnh sát nhất định sẽ tìm thấy nhà của anh ấy, cũng sẽ bắt được kẻ xấu thôi. Nhân cơ hội này, Thịnh Ngôn lại nhắc nhở con gái thêm vài câu. Giao Giao tuyệt đối đừng chạy lung tung nhé, không được đi theo người lạ đâu. Nếu một ngày có người lạ đến trường mẫu giáo, nói là mẹ bảo đến đón con, thì con tuyệt đối đừng tin nhé. Giang Nguyệt Giao gật đầu. Mẹ ơi, con biết rồi ạ. Trẻ con mà bị lạc một cái, muốn tìm lại chẳng dễ dàng gì. Rơi vào tay người khác chắc chắn sẽ khổ cực lắm. Nên Thịnh Ngôn mỗi lần đưa đón con đều rất cẩn thận. Bình thường ở nhà cũng không ít lần nhắc nhở con. Giang Hồng Nhạn mang theo mấy thứ mà Thịnh Ngôn đưa cho rồi ra ngoài. Theo lời khuyên của cô, anh không đến tiệm cầm đồ lần trước nữa, mà đổi sang một tiệm khác, vì lần này đồ mang theo nhiều hơn lần trước, nên lượng bạc đổi được cũng nhiều hơn. Tổng cộng có gần 200 lượng. Giang Hồng Nhạn sau khi nhận được ngân phiếu, liền đổi hết số tiền này sang vàng. Ở triều đại này, một lượng vàng bằng 10 lượng bạc. Vì thế hiện tại anh đã có trong tay 20 lượng vàng. Sau khi quay về sân nhỏ đã thuê, Giang Hồng Nhạn đem phần lớn số vàng vừa mới có được gửi hết cho Thịnh Ngôn. Lúc này Thịnh Ngôn cũng vừa cùng con gái về nhà không lâu. Thấy anh gửi tin nhắn đến, cô liền vào phòng ngủ mở ảnh ra xem. Ngay khoảnh khắc sau đó, Thịnh Ngôn chỉ cảm thấy mắt mình hoa lên. Trên bàn bỗng xuất hiện rất nhiều vật lấp lánh ánh vàng. Là vàng sao? Tổng cộng bán được bao nhiêu tiền vậy? 200 lượng, anh đã đổi tiền thành vàng rồi. Em có thể mang đi bán, chắc là sẽ bán được khá nhiều tiền đấy. Nếu mang hết số vàng này đi bán, có thể thu về đến mấy trăm triệu luôn đó. Cứ như thế này, gia đình mình trong thời gian ngắn sẽ không còn gặp khó khăn về kinh tế nữa. Việc sáng tạo nội dung cũng không cần quá vội vã. Đồ đạc em đã cất kỹ rồi, ngày mai em sẽ mang một ít đi bán. Bây giờ anh có rảnh không? Em mới đi siêu thị mua bao nhiêu đồ để gửi cho anh đây. Giang Nguyệt Giao vừa về đến nhà, đã nóng lòng bóc ngay một gói xô đến cô đến la. Vừa ăn vừa xem phim hoạt hình. Giao Giao, con cứ chơi ở đây nhé, để mẹ sắp xếp lại đống đồ này một chút. Dạ vâng, cô bé gật đầu. Thịnh Ngôn xách mấy túi đồ lớn vào phòng ngủ, lấy những món chuẩn bị cho Giang Hồng Nhạn ra, chụp ảnh rồi gửi cho anh ấy. Giang Hồng Nhạn bất ngờ nhận được rất nhiều đồ, toàn là nhu yếu phẩm hàng ngày, đến cả những thứ anh không ngờ tới cô cũng chuẩn bị cho. Trong lòng anh cảm thấy vô cùng ấm áp. Thịnh Ngôn sau khi gửi đồ xong thì đi ra phòng khách. Giao Giao, tối nay con muốn ăn gì nào? Mẹ nấu gì con ăn đấy ạ. Vậy chúng ta gói sủi cảo ăn nhé. Dạ vâng, con thích nhất là sủi cảo mẹ làm. Bà cũng thích ăn nữa. Giá mà ba có ở nhà thì tốt biết mấy. Thịnh Ngôn khẽ mỉm cười. Ba đi công tác xong sẽ về thôi mà. Giang Hồng Nhạn liệu sau này có thể quay về không? Thịnh Ngôn cũng không biết rõ, nhưng trong lòng cô luôn mong chờ ngày gặp lại. Chỉ cần người còn sống là còn hy vọng. Dù không thể gặp mặt và cách biệt hai thế giới, cũng tốt hơn là việc anh ấy ra đi. Thịnh Ngôn lần này chuẩn bị rất nhiều vỏ và nhân, đủ khẩu phần cho cả gia đình 3 người. Nấu xong cô có thể gửi cho Giang Hồng Nhạn một phần. Anh ấy cũng rất thích ăn sủi cảo. Cô gửi tin nhắn cho Giang Hồng Nhạn. Anh ăn cơm chưa? Em vẫn chưa, đang bận gói sủi cảo. Lát nữa em gửi cho anh một phần nhé. Được thôi. Sau khi sủi cảo chín, Thịnh Ngôn dùng muôi thùng vớt sủi cảo trong nồi ra, múc cho Giang Hồng Nhạn một phần thật lớn. Giang Hồng Nhạn nhận được ảnh xong, liền lập tức nhấn vào xem ngay. Giây phút tiếp theo, một đĩa sủi cảo nóng hổi xuất hiện ngay trên bàn. Anh cầm lấy đôi đũa, gắp một cái sủi cảo đưa lên miệng. Vừa nếm được hương vị quen thuộc đó, hốc mắt anh bỗng dưng cay cay. Trong phút chốc cứ ngỡ mình đã về nhà. Ngon lắm. Thịnh Ngôn cũng đang cùng con gái ngồi bên bàn ăn sủi cảo. Thấy tin nhắn mới, cô liền trả lời ngay. Ngày hôm sau, Giang Hồng Nhạn mang số đồ thủy tinh mà Thịnh Ngôn vừa đưa, cùng với mấy món đồ nhựa đến một tiệm cầm đồ khác. Sau khi có tiền, anh lại đổi thành vàng, rồi gửi hết cho cô. Thấy Giang Hồng Nhạn lại gửi thêm nhiều vàng, Thịnh Ngôn nhắc nhở, sao lại gửi nhiều thế? Anh cũng phải giữ lại một ít chứ. Hôm nay em bán một phần vàng, đã kiếm được khá tiền rồi. Cuộc sống không vấn đề gì đâu. Anh ở bên đó một mình, không người thân thích, lỡ như gặp chuyện gì, giữ nhiều tiền trong người vẫn tốt hơn. Anh giữ lại cho mình rồi. Em đừng lo. Anh gạt em, không gạt em đâu. Không tin để anh chụp cho xem. Đừng chụp, anh mà chụp ảnh gửi qua là món đồ đó biến mất luôn đấy. Bên anh sẽ không còn nó nữa đâu. Mấy ngày tới em sẽ xem thêm, chọn mấy thứ bên đó không có, gửi cho anh mang đi bán. Được, nhưng trên dãy phố này có 3 tiệm cầm đồ, anh đã đi hết rồi. Lần tới chắc anh phải đi xa hơn một chút. Huyện Thanh Tùng chắc có nhiều phố thế này. Thịnh Ngôn nhìn tin nhắn đó mà ngẩn người. Huyện Thanh Tùng, đúng rồi. Sao vậy? Huyện Thanh Tùng à? Lăng Tiểu Hà, Trần Niên. Em bỗng nhớ ra, lúc rời siêu thị chuẩn bị về nhà, có thấy một cậu bé ăn xin bên đường. Thằng bé nhìn thấy xe thì rất sợ hãi, con gọi đó là sát thú. Trẻ con thời nay dù ở nông thôn cũng chẳng đến mức không biết xe là gì.
Sau khi cảnh sát đến, cậu bé nói nhà mình ở làng Tiểu Hà, huyện Thanh Tùng. Trước đây anh từng nói với em, nhà của đại ca Trần mà anh kể cũng ở làng Tiểu Hà. Đúng vậy, vợ chồng anh Trần có một đứa con trai, vì ham chơi, chạy lên núi rồi không may rơi xuống vực mất rồi. Ngôn Ngôn, có phải em đang nghi ngờ đứa trẻ đó đến từ thế giới của anh không? Phải, nếu anh đã có thể xuyên không đến thế giới đó, thì người ở thế giới bên kia cũng không phải không có khả năng xuyên về đây. Em có biết đứa trẻ đó tên gì không? Hình như tên là Trần Niên. Lúc đó cảnh sát đang hỏi cậu bé. Em và con gái đã lên xe rồi, nên nghe không được rõ lắm. Giang Hồng Nhạn nhìn thấy tin nhắn này, tim bỗng đập nhanh liên hồi. Con trai của vợ chồng anh Trần cũng tên là Trần Niên, sinh đúng vào mùng 1 Tết, nên mới đặt cái tên này. Đứa bé đã ra đi, họ đã rất đau lòng, nên luôn ăn chay, làm việc thiện tích đức. Hy vọng đứa trẻ sau này được đầu thai vào nhà tốt. Em có biết giờ đứa bé đó ở đâu không? Giờ đang ở đâu em cũng không rõ. Lúc đó thấy đứa bé đáng thương, nên em đã báo cảnh sát. Cảnh sát chắc đã đưa cậu bé đi và sắp xếp ổn thỏa rồi. Em sẽ gọi điện hỏi thăm thử xem. Vợ chồng anh Trần đã cứu mạng anh. Em lại gặp được con trai họ ở thế giới này. Coi như là duyên phận, cũng là cho chúng ta một cơ hội báo đáp. Với tư cách người báo án, em đi hỏi thăm tình hình hiện tại của đứa bé. Họ chắc chắn sẽ nói cho em biết thôi. Được, vậy anh chờ tin em. Sau khi điện thoại kết nối, Thịnh Ngôn đã trình bày mục đích. Xin chào, trước đó tôi có thấy một cậu bé đi ăn xin bên đường. Lúc đó tôi đã báo cảnh sát cũng đã tới rồi. Tôi gọi cuộc điện thoại này là muốn tìm hiểu về tình hình đứa bé. Hiện tại thế nào rồi? Chờ chút, để bên tôi kiểm tra lại đã. Được rồi, đợi một lát rồi nói tiếp. Thưa cô Thịnh, về đứa trẻ mà cô nhắc tới, phía bên tôi đã cố gắng hết sức để tìm người thân cho cậu bé, nhưng vẫn chưa tìm thấy. Chúng tôi đã liên hệ với Viện Phúc Lợi Trẻ Em. Cuộc sống của cậu bé tạm thời không có vấn đề gì. Tiện cho tôi hỏi là viện phúc lợi nào không? Tôi không có gì khác, chỉ là với tư cách một người mẹ, cho dù là đối mặt với một đứa trẻ xa lạ, tôi cũng không nỡ thấy cậu bé phải lang thang bên ngoài. Hôm đó tôi và con gái gặp cậu bé, lúc đó đã báo cảnh sát ngay, cũng không biết hiện giờ cậu bé thế nào. Tôi rất muốn đi thăm cậu bé đó. Chúng tôi có thể cho cô địa chỉ Viện Phúc Lợi, nhưng nếu cô muốn đến thăm thì cần phải liên hệ trước với nhân viên ở Viện Phúc Lợi, cung cấp tên đứa trẻ mà cô muốn thăm, mục đích thăm hỏi và cần xác định thời gian đến thăm. Hơn nữa, đối với lần đầu đến thăm, cần xác minh danh tính của cô có hợp lệ không, có tiền án tiền sự gì không. Được, không vấn đề gì. Sau khi Thịnh Ngôn đến Viện Phúc Lợi nơi Trần Niên ở, từ xa đã nhìn thấy cậu bé một mình ngồi đó, không chơi chung được với những đứa trẻ khác. Cậu bé Trần Niên nghe thấy tiếng động liền quay đầu lại. Sau khi nhìn thấy Thịnh Ngôn, đôi mắt cậu bé bỗng sáng lên. Chào nhớ cô. Thịnh Ngôn đi đến ngồi xuống bên cạnh cậu bé. Ở đây vẫn tốt chứ? Dạ tốt lắm, có đồ ăn thức uống đầy đủ. Quan trọng là có nhiều thứ ở đây cậu bé chưa từng được ăn, đều rất ngon ạ. Dù những đứa trẻ khác không chơi cùng, nhưng Trần Niên vẫn cảm thấy ở đây tốt hơn nhiều so với việc đi ăn xin bên ngoài. Hôm đó có phải cô là người bảo con quái thú sắt đó nói chuyện với người ngồi bên trong không? Là cô, cảm ơn cháu nhé. Nếu không cháu vẫn phải nhịn đói bên ngoài. Đến đêm cũng chẳng có chỗ mà ngủ. Không cần cảm ơn cô đâu. Lần trước nghe em nói nhà ở làng Tiểu Hà, huyện Thanh Tùng. Vâng à, nhà cháu ở đó. Nhưng họ lại bảo không có nơi nào như thế. Cũng chẳng có ai tin cháu cả. Chị tin em. Thật à, mê mơ. Có thể cho chị biết cha mẹ em tên là gì không? Cha cháu tên Trần Phú Quý, mẫu thân cháu tên Ngô Mẫu Đơn. Hai cách xưng hô khác biệt này càng khiến Thịnh Ngôn chắc chắn về suy đoán của mình. Cô lập tức gửi tin nhắn cho Giang Hồng Nhạn. Em gặp đứa bé đó rồi. Vợ chồng Trần đại ca có phải tên Trần Phú Quý và Ngô Mẫu Đơn không? Giang Hồng Nhạn trả lời rất nhanh. Đúng vậy. Vậy thì đúng rồi. Thằng bé gọi là cha nương, chứ không phải ba mẹ. Trần Niên đứng bên cạnh, dùng giọng khẩn cầu nói. Chị ơi, chị có thể giúp em tìm đường về nhà không? Dù ở đây có cái ăn cái mặc, nhưng em vẫn muốn về nhà. Em nhớ cha nương rồi. Chắc chắn họ cũng đang nhớ em. Lần này về được, em nhất định sẽ không chạy lung tung nữa. Nếu không phải vì chạy bừa lên núi, thì đã không bị ngã vực, cũng sẽ không lạc đến nơi này. Trước ánh mắt mong chờ của đứa trẻ, Thịnh Ngôn cũng rất bất lực. Cô không có cách nào đưa cậu bé về nhà. Nếu có được năng lực thần bí đó, thì cô đã đưa Giang Hồng Nhạn về từ lâu rồi. Nhiên Nhiên, tạm thời chị chưa có cách nào đưa em về nhà. Sự thất vọng hiện rõ trên khuôn mặt Trần Niên. Nhiên Nhiên, thật ra chị cũng giống như em vậy. Chị cũng không tìm thấy nhà sao? Chị tìm được nhà, nhưng một người rất quan trọng của chị không tìm thấy đường về. Chị cũng không có cách nào đưa anh ấy quay lại. Tình cảnh của anh ấy giống hệt em. Chị cũng rất buồn. Trần Niên bỗng cảm thấy đồng bệnh tương lân, tự lẩm bẩm, tại sao lại như vậy chứ? Em chỉ nhất thời ham chơi thôi, mà lại khiến em không thể về nhà. Ở đây hơi đáng sợ. Trên đường có rất nhiều quái thú sắt, đằng kia còn có nhiều quái thú sắt nhỏ nữa. Mắt chúng cứ phát ra ánh sáng,
Mỗi lần thấy mấy thứ đó chạy loạn, em sợ phát khiếp luôn. Thịnh Ngôn nhìn theo hướng mắt của cậu bé. Đó là một chiếc xe điện đang đỗ. Cô nhẹ nhàng an ủi cậu bé một chút. Em không cần phải sợ đâu. Đó là xe chứ không phải quái thú. Ở đây em sẽ không gặp nguy hiểm gì đâu. Xe ấy mà, chắc em từng thấy xe bò hay xe ngựa rồi đúng không? Trần Niên mắt sáng rực lên. Đúng ạ. Trong làng có mấy nhà có xe bò. Lần nào cũng chở được rất nhiều đồ ra chợ bán. Người cũng có thể ngồi lên trên đó nữa. Thú sắt mà em nói cũng gần giống xe bò vậy. Có thể chở đồ, cũng có thể chở người. Chỉ là nó chạy hơi nhanh thôi. Chúng không ăn thịt người đâu. Mắt nó phát sáng là để mọi người nhìn thấy đường ban đêm. Nhưng Niên Niên này, nếu gặp những chiếc xe đó, nhất định phải đừng né sang một bên nhé. Vì xe đó chạy rất nhanh. Nếu đứng gần quá có khi không dừng kịp đâu. Sẽ bị thương đó. Trần Niên gật gật đầu. Em biết rồi ạ. Cảm ơn chị đã nhắc nhở em. Không có gì, nhưng sắp đến giờ rồi. Chị phải đi trước đây. Trần Niên bỗng thấy không nỡ rời xa. Chị sẽ còn đến thăm em nữa chứ? Sẽ mà, nhận được lời hứa. Trần Niên mỉm cười, nhưng trong ánh mắt lại thoáng chút buồn bã. Chị ơi, sau này em còn được về nhà không? Chị tin là nhất định sẽ được. Cậu bé vui vẻ cười tươi. Trước khi đi Thịnh Ngôn lại dặn dò thêm vài câu. Ở đây em phải ăn ngủ điều độ. Lúc cần học thì phải chăm chỉ học. Sau này gặp lại cha mẹ, em có thể nói với họ là bản thân ở bên ngoài sống rất tốt. Họ cũng sẽ thấy vui lòng. Trần Niên lập tức gật đầu. Em sẽ làm vậy ạ. Em về đến nhà rồi. Tâm trạng đứa trẻ vẫn ổn chứ? Em là ngay cả người lớn bỗng dưng xuyên không đến một thế giới hoàn toàn xa lạ đều sẽ cảm thấy không thích nghi nổi. Huống chi là một đứa trẻ. Hiện tại thằng bé vẫn ổn, cuộc sống không có vấn đề gì. Vậy thì tốt rồi Hồng Nhạn. Em muốn nhận nuôi Trần Niên. Vợ chồng Trần đại ca đã cứu mạng anh. Em chăm sóc tốt cho con của họ. Làm vậy còn ý nghĩa hơn việc đưa ngân phiếu để trả ơn. Em có biết hiện tại anh muốn bay về đến mức nào không? Anh gặp nạn đã mang lại cho em quá nhiều đau thương. Vợ chồng Trần đại ca cứu mạng anh. Ân tình này cũng nên để anh trả. Cả việc chăm sóc Niên Niên nữa cũng nên là anh gánh vác. Một mình em lo toan việc gia đình đã đủ mệt mỏi lắm rồi, giờ còn phải thay anh nuôi nấng một đứa trẻ. Ngôn Ngôn, anh thấy mình thật vô dụng, chẳng giúp gì được cho em cả. Số vàng anh gửi về đã là giúp em rồi. Em và con giờ đây cơm no áo ấm, trả nợ nhà cũng không còn áp lực gì. Hơn nữa chúng ta quen nhau từ năm mười mấy tuổi, kết hôn cũng đã nhiều năm rồi, là vợ chồng cũng là người thân ruột thịt. Chúng ta không cần rạch ròi quá như vậy. Nếu sau này anh có thể quay về, anh sẽ dành toàn bộ thời gian để bù đắp cho em và Giao Giao, không để em phải vất vả lo toan thêm bất cứ điều gì. Em đợi anh. Còn chuyện của Niên Niên, anh thấy có nên nói cho vợ chồng Trần đại ca không? Thịnh Ngôn suy nghĩ hồi lâu, gõ chữ trả lời. Em nghĩ tốt nhất là không nên nói. Nếu nói cho họ thì anh sẽ giải thích thế nào? Nói rằng anh đến từ một thế giới khác. Nói anh có thể nhìn thấy ảnh Niên Niên qua điện thoại, để họ biết anh dùng điện thoại có thể lấy đồ vật từ hư không sao? Vợ chồng Trần đại ca tất nhiên là người tốt, họ sẽ không nói ra ngoài. Nhưng trong làng đâu chỉ có mỗi nhà họ. Nhỡ đâu bị kẻ nào mắt sắc nhìn thấy thì sẽ rất bất lợi cho anh. Có khi họ lại coi anh là yêu quái. Lòng người khó đoán. Anh ở bên đó một mình. Em chỉ mong anh được bình an. Vợ chồng Trần đại ca, điều mong mỏi lớn nhất là mong con cái sống tốt. Em có thể giúp họ hoàn thành tâm nguyện này. Như vậy là đủ rồi. Được, anh nghe theo em. Em nói rất có lý. Cẩn thận vẫn hơn, lòng phòng người không. Anh sẽ bảo vệ bản thân thật tốt. Như vậy sau này mới có cơ hội gặp lại em. Memon, em sẽ sớm đến viện mồ côi, tìm hiểu thử các điều kiện nhận nuôi. Được, vất vả cho em rồi. Nhân viên tại viện mồ côi, sau khi hiểu rõ ý định của Thịnh Ngôn, đã nghiêm túc xác minh tình hình hiện tại của cô. Cuối cùng đưa ra kết quả là không thể nhận nuôi. Chị Thịnh, rất xin lỗi. Chúng tôi đã tìm hiểu về điều kiện sống hiện tại của chị và thấy chị không đủ điều kiện để nhận nuôi. Tại sao? Theo quy định, người nhận nuôi phải đáp ứng các điều kiện nhất định. Không có con hoặc chỉ có một con. Ngoài ra phải có năng lực nuôi dưỡng và giáo dục trẻ, không mắc các bệnh lý mà y học cho rằng không nên nhận nuôi con cái, không có tiền án tiền sự gây bất lợi cho sự phát triển lành mạnh của trẻ. Còn một điểm nữa, phải đủ 30 tuổi tròn. Chị có sức khỏe tốt, cũng không có tiền án tiền sự. Trong nhà có một cô con gái 5 tuổi. Những điều này thì không vấn đề gì. Nhưng hiện tại chị không có công việc ổn định, tuổi tác cũng chưa đạt yêu cầu. Tuổi mụ là 29, nhưng tính theo ngày tháng năm sinh trên căn cước, chị chỉ mới 28 tuổi tròn. Vì vậy chị không phù hợp với yêu cầu nhận nuôi trẻ. Cô không ngờ yêu cầu ở đây lại khắt khe đến vậy. Vậy sau này tôi có thể thường xuyên đến thăm bé không? Tất nhiên là được. Cứ đăng ký trước theo quy định là được. Thịnh Ngôn hơi thất vọng rời khỏi viện mồ côi. Sau khi về đến nhà, cô lập tức kể lại chuyện này cho Hồng Nhạn. Anh cũng nhanh chóng phản hồi tin nhắn. Ngôn Ngôn, em đã cố gắng hết sức rồi. Tạm thời em cũng hết cách, chỉ có thể thường xuyên đến thăm thằng bé. Đến thăm cũng tốt lắm rồi.
Hôm nay anh có đi ra ngoài một chuyến, anh thấy có tiệm sách đang tuyển người chép sách, nên anh đã vào thử xem sao. Trưởng quầy đã đồng ý cho anh chép rồi. Vì ở đây vẫn chưa có kỹ thuật in ấn, sách vở đều phải chép bằng tay hết. Nhưng anh có thạo viết chữ thư pháp không? Họ không yêu cầu chữ phải quá đẹp, nhưng nhất định phải rõ ràng và ngay ngắn. Lúc anh đến hỏi, trưởng quầy có cho anh viết thử vài chữ. Ông ấy bảo là ổn. Chép một cuốn sách thì kiếm được bao nhiêu tiền à? Cái này còn tùy vào độ dày của sách nữa. Cuốn mỏng thì chắc khoảng 10 mấy văn, 20 mấy văn, nếu dày thì sẽ đắt hơn một chút. 5-60 văn, thậm chí 7-80 văn cũng có. Càng nhiều chữ thì tiền càng cao. Tiền công này nghe vẻ cũng cao đấy chứ. Trước anh bảo anh trần đốn một bó củi, mà chỉ bán được có vài văn thôi. Một văn là mua được một cái bánh màn thầu rồi. Đúng vậy, đúng là khá cao. Bởi vì sách vở vốn dĩ không phải thứ dành cho người nghèo. Những nhà có tiền mua sách, cuộc sống chắc chắn là khá giả hơn. Dù sao bây giờ anh cũng không có việc gì bận, mang ít sách về nhà chép, vừa giết thời gian lại vừa kiếm được tiền. Một công đôi việc, mang được về nhà làm thì tốt quá. Thời gian lại tự do. Nhưng mà em vừa nảy ra ý này. Hay là anh gửi sách và giấy qua cho em ra tiệm in ấn rồi in thẳng cho anh luôn. Như vậy là một ngày bằng người ta chép cả tháng luôn ấy chứ. Chắc là không ổn đâu. Máy in có yêu cầu về giấy. Kỹ thuật làm giấy ở đây chưa cao đến thế. Bề mặt còn hơi thô ráp và lại nó cũng dày hơn giấy ở thế giới mình. Cho vào máy in sợ là sẽ bị kẹt giấy. Kết quả in ra chắc cũng không đẹp đâu. Em nghĩ công nghệ hiện đại không kém thế đâu. Với cả mấy tiệm in bên ngoài có nhiều loại máy lắm. Máy in giấy thường hay ảnh đều cân được hết. Giấy thô một chút chắc cũng không sao đâu. Anh cứ gửi đồ qua đây đi, để em đi tìm hiểu xem. Nếu mà làm được, hiệu quả sẽ rất cao đấy. Được thôi, để anh gửi qua cho em ngay. Sao chép được nhiều thì cũng kiếm thêm được chút tiền. Vâng, em cũng tiện thể lên mạng mua cho anh một bộ dụng cụ in chữ rồi. Bên đó vẫn chưa có kỹ thuật in ấn. Nếu anh tung cái này ra, biết đâu lại bán được khối tiền. Sao em lại thông minh thế nhỉ? Anh nói là không có kỹ thuật in ấn, em bỗng nhiên nghĩ ra luôn. Thịnh Ngôn sau khi thắt giao diện trò chuyện đã lên mạng tìm kiếm về bộ in chữ rồi. Sàn thương mại điện tử đúng là cái gì cũng có. Cô lại mua thêm nhiều loại đồ trang trí thủy tinh. Trên mạng có nhiều lựa chọn hơn ở siêu thị. Mẫu mã đều rất đẹp, mà giá lại không hề đắt. Một cổ cầu pha lê phát sáng chỉ mới mấy 20 tệ. Nhưng gửi cho Giang Hồng Nhạn thì có thể bán giá cao hơn. Thịnh Ngôn liên tục chốt đơn. Giờ chỉ việc đợi nhận hàng thôi. Sau khi nhận được sách và giấy do Giang Hồng Nhạn gửi tới, Thịnh Ngôn mang đồ đi ra ngoài. Ngay ngoài khu chung cư có một tiệm in ấn. Thịnh Ngôn vừa bước vào cửa, đã có một người phụ nữ tiến lại chào hỏi. Chào chị ạ, chào chị. Cho hỏi tôi có thể dùng giấy tự mang đến để in một số thứ được không? Giấy lại gì vậy? Để tôi xem thử. Thịnh Ngôn đưa đồ trong tay ra. Giấy chị mang tới hơi dày, bề mặt lại còn rất thô nữa. Đúng vậy, vì bình thường tôi khá thích cổ tịch, nên mới đặc biệt mua loại giấy này. Chỗ chúng tôi có một chiếc máy in full nhãn hiệu này, hỗ trợ độ dày giấy từ 0,7 đến 1,2 mm. Độ dày của loại giấy chị mang đến chắc là ổn. Nhưng kết quả in ra thế nào thì tôi không bảo đảm đâu. Để tôi in thử cho chị một tờ xem sao. Nếu chị thấy ưng ý thì chúng ta sẽ in tiếp. Không vấn đề gì, vậy cứ in thử một tờ trước đi. Nhân viên trong tiệm mang tờ đã in xong ra. Tờ giấy được đưa đến trước mặt Thịnh Ngôn. Sau khi về đến nhà, Thịnh Ngôn lập tức lấy điện thoại ra, chụp ảnh những tờ giấy đã in xong, gửi cho Giang Hồng Nhạn. Ngôn, anh nhận được đồ rồi, hiệu quả in ấn rất tốt. Để mai anh sẽ mang tới tiệm sách. Bên em còn tờ nào không? Nếu có thì đưa đây anh mang đi in tiếp ngay. Tạm thời không còn giấy nữa. Lúc đó không tính đến chuyện in ấn này, nên không mang theo nhiều giấy về. Chỉ riêng mấy tờ gửi cho anh đó thôi cũng đủ để anh chép tay dòng dã mấy ngày rồi. Không ngờ em in cái vèo mấy phút là xong. Để mai mang đến đó rồi anh lấy thêm một ít về. Được, dù sao ngoài khu mình ở cũng có tiệm photocopy. Cũng không đắt, có vài hào một tờ. Nhanh hơn chép tay nhiều. Nhiều ngày sau, Thịnh Ngôn cuối cùng cũng nhận được điện thoại của Thẩm Tiểu Phi. Vừa nhìn thấy người gọi là biết ngay chắc chắn về chuyện nhờ vào lúc trước. Tin từ người bạn mạng. Alo, Tiểu Phi, Ngôn. Cái bát trước đó cậu đưa tôi đã nhờ rất nhiều người giám định giúp rồi. Cái bát này không thuộc về bất kỳ triều đại nào từng xuất hiện trong sử sách hiện nay, mà đến từ một triều đại gọi là Đại Thánh Triều. Đại Thánh Triều, Thịnh Ngôn cố ý giả vờ như mới nghe lần đầu. Giọng điệu có chút kinh ngạc, chưa nghe bao giờ. Đa số mọi người đều chưa nghe qua đâu, vì triều đại này tồn tại trong thời gian khá ngắn. Hơn nữa cách đây cũng 4-5 ngàn năm rồi. Rất nhiều thứ không thể bảo tồn lại được, nên các nhà khảo cổ học cũng không có cách nào biết được. Vậy sao cậu khẳng định được cái bát đó là của triều đại này? Tôi cùng với nhiều giáo sư trong khoa đã nghiên cứu. Nghe một vị trong số đó nói, gần đây tại một số vùng núi hẻo lánh ở Minh Thành đã khai quật được một số cổ vật. Dựa vào văn tự trên đó, suy đoán là từ Đại Thánh Triều. Bảo tàng về triều đại này cũng đang được xây dựng. Những thứ đào được đều sẽ đưa vào đó. Cái bát cậu đưa tôi được bảo quản rất hoàn hảo, nên tôi thấy bán cho bảo tàng Đại Thánh Triều là hợp lý nhất.
Em không dành về mảng này lắm. Nếu bán chiếc bát này cho bảo tàng, thì em có thể nhận được tiền không? Tất nhiên là được rồi. Thực ra, nguồn gốc cổ vật trong bảo tàng khá đa dạng. Có món là do khai quật khảo cổ, có món do các nhà sưu tập cá nhân hiến tặng, và cả những món được mua lại từ cá nhân nữa. Trường hợp của bà có thể đi theo diện thu mua. Quy trình thu mua đại khái là như thế nào? Đầu tiên bảo tàng sẽ gửi đơn đề nghị thu mua đến chủ sở hữu món đồ. Sau đó sẽ tổ chức một đội ngũ chuyên gia tiến hành giám định nghiêm ngặt món đồ đó, đánh giá giá trị của nó. Sau khi giám định xong, sẽ bước vào quy trình phê duyệt. Chỉ cần phê duyệt thông qua là bà có thể nhận được tiền rồi. Em hiểu rồi. Vậy ông thấy chiếc bát này của em giá bao nhiêu? Giá trị cổ vật cần nhiều người cùng đánh giá. Cũng không phải mình tôi quyết định được. Nhưng chiếc bát này được bảo quản rất tốt, niên đại lại cực kỳ lâu đời, có ý nghĩa sưu tầm rất lớn. Theo tôi suy đoán sơ bộ, kiểu gì cũng không dưới 7 con số đâu. Thịnh Ngôn nghe thấy vậy tim bỗng đập nhanh. 7 con số tức là trên hàng triệu tệ. Không ngờ một chiếc bát lại đáng giá như vậy. Nếu thực sự bán được ngần ấy tiền, thì sau này, cuộc sống của em và Giao Giao sẽ rất thoải mái. Thực ra hiện tại cũng đã khá ổn rồi, nhưng có thêm chút nữa cũng tốt. Chẳng ai chết tiền nhiều cả. Đúng thế, bà cứ đợi tin tôi nhé. Có bất cứ chuyện gì tôi sẽ báo cho bà ngay. Tiểu Phi, vất vả cho ông quá. Khách sáo với tôi làm gì? Bà cứ bận đi, tôi cúp máy đây.